Hứa Khải hỏi Đàm Tùng Vận, khi yêu anh, em có sợ không? Câu nói của Hứa Khải ngay lập tức tràn ngập bình luận trên mạng. Dưới đây là bài văn dài theo phong cách cảm xúc sâu lắng cao trào, xoay quanh câu hỏi gây bùng nổ mạng xã hội của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận. Khi yêu anh, em có sợ không? Một câu hỏi khiến cả thế giới lặng đi. Có những câu hỏi không cần dài, không cần hoa mỹ, chỉ cần đúng thời điểm, cũng đủ khiến mọi người phải dừng lại. Và câu hỏi của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận chính là như vậy. Một buổi phỏng vấn tưởng chừng bình thường, ánh đèn dịu, không khí thoải mái, những câu hỏi quen thuộc công việc, dự án, cuộc sống, không ai nghĩ sẽ có một khoảnh khắc đặc biệt xảy ra. Anh bất ngờ quay sang cô, không theo kịch bản, không báo trước, chỉ là một hành động rất tự nhiên. Câu hỏi được nói ra, anh nhìn cô, ánh mắt không đùa. Khi yêu anh, em có sợ không? Không phải câu hỏi cho sâu, mà là một câu hỏi thật. Một giây im lặng khiến cả trường quay nín thở, không ai cười, không có phản ứng ngay lập tức, không ai chen vào, vì ai cũng nhận ra câu hỏi đó không đơn giản. Cô không trả lời ngay. Đàm Tùng Vận nhìn anh, không né tránh, nhưng cũng không nói ngay. Một khoảng lặng đầy cảm xúc, ánh mắt nói lên nhiều điều, không phải ánh mắt ngại ngùng, không phải bối rối, mà là đang suy nghĩ thật sự. Cô bắt đầu rất nhẹ, có chỉ một từ, nhưng đủ để khiến mọi người bất ngờ. Cô nói tiếp, em đã từng sợ, không phủ nhận, không né tránh, một sự thẳng thắn hiếm thấy. Lý do phía sau, sợ vì yêu anh không phải là chuyện của riêng em, có quá nhiều người nhìn vào, có quá nhiều thứ em không kiểm soát được. Câu nói đó chạm đến rất nhiều người. Cô không dừng lại ở nỗi sợ, cô tiếp tục, nhưng em vẫn chọn yêu. Một câu đơn giản nhưng mạnh mẽ. Lý do cô ở lại, vì có những người đáng để mình không chạy trốn. Cô nhìn anh, không nói thêm, nhưng ai cũng hiểu cô đang nói về ai. Khoảnh khắc khiến tất cả lặng đi, không có tiếng vỗ tay ngay, không có tiếng cười, chỉ là một sự im lặng đầy cảm xúc. Phản ứng của anh khi câu trả lời chạm đến trái tim, anh không nói ngay. Hứa Khải nhìn cô, không cười, không đùa, chỉ là lắng nghe. Một câu trả lời rất nhỏ, anh nói anh cũng sợ. Cô hơi bất ngờ, nhưng anh nói tiếp, sợ mình không đủ tốt, để em không phải sợ nữa. Một câu nói rất nhẹ, nhưng khiến trường quay im lặng, người xem nghẹn lại. Mạng xã hội bùng nổ. Phần 6, mạng xã hội tràn ngập bình luận. Những bình luận đầu tiên, đây không phải phỏng vấn, đây là tỏ tình, quá thật rồi, nghe mà rơi nước mắt. Clip lan truyền chóng mặt, được chia sẻ hàng triệu lần, xuất hiện trên mọi nền tảng, trở thành chủ đề nóng chỉ trong vài giờ. Câu hỏi đó ở khắp mọi nơi. Vì sao câu hỏi này gây sốt? Không phải vì nổi tiếng, mà vì ai cũng từng sợ khi yêu, và lần đầu tiên một người nói ra điều đó một cách thật như vậy, không còn là một câu hỏi đơn thuần, nó trở thành một câu chuyện, một cảm xúc, một sự đồng cảm. Không còn là hai người nổi tiếng, trong khoảnh khắc đó họ chỉ là hai người đang nói thật lòng với nhau. Một định nghĩa khác về tình yêu, không phải hoàn hảo, không sợ hãi, không khó khăn, mà là vẫn ở lại, dù có sợ. Kết, một câu hỏi nhưng là cả một câu trả lời. Khi yêu anh, em có sợ không? Một câu hỏi rất đơn giản, nhưng câu trả lời lại nói lên tất cả. Đàm Tùng Vận đã từng sợ, nhưng vẫn chọn yêu, và Hứa Khải không hứa sẽ xóa bỏ nỗi sợ đó, chỉ nói anh sẽ ở đó, để cô không phải sợ một mình. Tình yêu không phải là không có nỗi sợ, mà là có một người khiến bạn dám đối diện với nó. Phỏng vấn với Đàm Tùng Vận, tôi cứ nghĩ Hứa Khải là một CEO độc đoán trên màn ảnh, nhưng thực ra anh ấy lại là một chàng trai ngốc nghếch. Trong bộ phim truyền hình nổi tiếng của đài truyền hình Giang Tô, Em đẹp hơn sao trời, Đàm Tùng Vận vào vai Di Sinh, một trong những người sáng lập một công ty công nghệ. So với các vai diễn trước đây, Di Sinh thể hiện sự kiên cường của một doanh nhân và năng lực, sự chuyên nghiệp của một người phụ nữ thành đạt. Đàm Tùng Vận đã thổi hồn vào nhân vật Di Sinh, khiến nhân vật trở nên chân thực và sống động. Chia sẻ về lần hợp tác đầu tiên với Hứa Khải, Đàm Tùng Vận mỉm cười nói, ban đầu tôi cứ tưởng Hứa Khải là một CEO độc đoán trên màn ảnh, nhưng ngoài đời anh ấy rất ngây thơ, lịch thiệp và luôn rất chu đáo với người khác. Tôi vô cùng ngưỡng mộ sự kiên cường của Di Sinh, tôi thấy hình ảnh phản chiếu của chính mình trong ngoại hình và tính cách của cô ấy. Câu chuyện của Di Sinh trong Em đẹp hơn sao trời bắt đầu gặp phải những trở ngại. Là một nhân viên, dù sở hữu kỹ năng xuất sắc và được công nhận về các dự án, bạn chỉ nhận được những lời hứa suông về tăng lương và thăng chức từ cấp trên. Bạn phải đối mặt với những lời chỉ trích thô tục từ ban quản lý cấp cao, rồi bị đồng nghiệp xa lánh, được sếp lớn nuông chiều. Di Sinh phải chịu đựng nhiều lời chỉ trích khó chịu, nhưng không thể kiềm chế cảm xúc. Cô quyết định nghỉ việc và tự mình khởi nghiệp. Là một doanh nhân khởi nghiệp, cô ấy không chỉ tài năng xuất chúng mà còn thông minh, chính trực và có những nguyên tắc và giới hạn rất rõ ràng. Đàm Tùng Vận tin tưởng. Cô lập luận rằng quyết định từ chức và tự kinh doanh của Di Sinh vừa bất ngờ vừa là điều tất yếu. Cô ấy không chỉ sở hữu một thế giới nội tâm kiên cường mà còn có niềm đam mê sâu sắc với nghề nghiệp. Bất kể những thử thách nào cô ấy phải đối mặt, cô ấy sẽ không ngừng tiến về phía trước. Đàm Tùng Vận khẳng định. Sau buổi ra mắt phim Em đẹp hơn sao trời, nhiều khán giả đã để lại bình luận nói rằng họ thấy một khía cạnh tương đồng giữa Đàm Tùng Vận và Di Sinh. Thực tế, không chỉ trong lúc xem phim mà ngay cả khi được hỏi, Đàm Tùng Vận cũng cho biết cách tiếp cận của cô đối với một số tình huống rất giống với Di Sinh.
Ở nơi làm việc, khi đối mặt với sự bất công, tôi luôn kiên quyết bày tỏ nhu cầu và ý kiến của mình. Cả hai chúng tôi đều rất rõ ràng về đam mê và sở thích bên trong, cũng như những điểm mạnh của mình. Trong đời thực, Han Tinh thường là người mà bạn lựa chọn. Nhờ ảnh hưởng của cảm xúc, tôi đã trở nên hoàn thiện hơn. Một người là doanh nhân mới khởi nghiệp, người kia là nhà đầu tư giàu kinh nghiệm trong giới kinh doanh. Ở đây, ekip đêm sau đã thể hiện một sức hút lãng mạn độc đáo. Sự kết hợp giữa Han Tinh và Di Sinh thực sự khiến người xem rung động và khó cưỡng lại. Han Tinh dành tình cảm vô bờ bến cho Di Sinh, cô ấy thực sự xứng đáng với Di Sinh. Nhiều khán giả đã chia sẻ ý kiến của họ, mặc dù vị trí công việc hoàn toàn khác nhau, nhưng tình bạn giữa Di Sinh và Han Tinh bắt đầu từ sự hợp tác. Thông qua những nỗ lực chung của Di Sinh trong hành trình khởi nghiệp, cuối cùng họ đã đạt được một chương huy hoàng về sự hỗ trợ lẫn nhau và đỉnh cao thành công. Mối quan hệ lãng mạn hướng đến sự phát triển này đã khiến Đàm Tùng Vận thẳng thắn nhận xét họ là những đối tác không thể thiếu trong cả tình yêu và sự nghiệp. Vì vậy, khi ở bên nhau, cả hai đều thể hiện phiên bản tốt hơn của chính mình. Trong phim, Di Sinh và bạn trai Sao Yi Khẩn đã bên nhau 4 năm, nhưng mối quan hệ này cuối cùng chỉ còn là kỷ niệm. Di Sinh tin rằng không có mối quan hệ nào hơn hay kém, chỉ có phù hợp hay không phù hợp. Sao Yi Khẩn là một người lý tưởng sống một cuộc sống giản dị, dù bạn bận rộn đến đâu, anh ấy cũng sẽ cố gắng hết sức để chăm sóc bạn. Tuy nhiên, Han Tinh thì khác, anh ấy thích người yêu của mình theo đuổi ước mơ riêng, để bạn có thể cảm nhận được tình yêu của anh ấy dành cho bạn, và bạn cũng có thể trở thành một nửa kia của anh ấy. Đàm Tùng Vận mỉm cười và nói, trong đời thực, nếu ở trong tình huống đó, tôi tin rằng mình vẫn sẽ nghiêng về phía Han Tinh. Đàm Tùng Vận chia sẻ rằng đây là lần hợp tác đầu tiên của cô với Hứa Khải. Trước đây, dù đã từng xem những màn trình diễn xuất sắc của anh ấy trong các tác phẩm kinh điển như Sao Cung Yan Si Sao, nhưng cả hai chưa từng có mối quan hệ hợp tác chính thức. Sự hợp tác trên màn ảnh này đã mang đến cho cô một cảm nhận khác về Hứa Khải so với trước đây. Mọi người thường hiểu nhầm Hứa Khải là một CEO độc đoán trên truyền hình, nhưng thực tế anh ấy có tính cách đơn giản, vừa có phẩm chất lịch thiệp vừa biết quan tâm đến người khác. Đàm Tùng Vận giải thích, mọi người thường hiểu nhầm Hứa Khải là một CEO độc đoán trên truyền hình, nhưng thực tế anh ấy có bản chất đơn giản, vừa lịch thiệp vừa biết quan tâm đến người khác. Đàm Tùng Vận giải thích, sau câu hỏi đó, khi mọi thứ không còn như trước, có những lời nói khi đã được thốt ra sẽ không thể quay lại như cũ, và câu hỏi khi yêu anh, em có sợ không, không chỉ là một câu hỏi, mà là một cánh cửa đã mở. Họ không còn né tránh cảm xúc. Trước đây có những điều họ hiểu nhưng không nói, sau câu hỏi đó họ không còn giả vờ bình thường nữa, ánh mắt khác đi, không còn lảng tránh, che giấu, giữ khoảng cách, thay vào đó là nhìn thẳng, rõ ràng và chân thật hơn. Sự quan tâm không còn vô thức. Trước kia anh quan tâm một cách tự nhiên, nhưng sau đó anh bắt đầu có ý thức về điều đó, hỏi han rõ ràng hơn, ở bên cô nhiều hơn, không ngại thể hiện những thay đổi nhỏ trong từng khoảnh khắc. Trong công việc họ vẫn chuyên nghiệp, nhưng phối hợp ăn ý hơn, hiểu nhau nhanh hơn, ít cần lời giải thích, như thể đã có một sự kết nối ngầm. Trong những lúc nghỉ, không còn ngồi xa, không còn im lặng quá lâu, họ bắt đầu nói chuyện nhiều hơn, chia sẻ nhiều hơn, ở cạnh nhau tự nhiên hơn. Khi có người trêu chọc, trước kia họ sẽ né, sau đó chỉ cười, không phủ nhận, không giải thích, vì họ đã biết cảm xúc của mình là gì. Khoảnh khắc riêng tư sau buổi phỏng vấn, khi ánh đèn tắt, phỏng vấn kết thúc, mọi người rời đi, chỉ còn lại một không gian yên tĩnh, và hai người, không ai nói ngay, không khí không còn giống trước, có một điều gì đó đang chờ được nói ra. Anh là người mở lời. Hứa Khải nói, anh không định hỏi câu đó. Cô nhìn anh, không bất ngờ, chỉ nhẹ nhàng hỏi, vậy tại sao anh hỏi? Anh không né tránh nữa, anh thở nhẹ, rồi nói, vì anh thật sự muốn biết. Dừng lại, và vì anh cũng sợ. Cô không im lặng, cô bước gần hơn, không quá gần, nhưng đủ để không còn khoảng cách. Cô nói, em biết anh bất ngờ. Cô nói tiếp, em biết anh sợ, nên em mới sợ. Một câu nói rất thật, không vòng vo, những điều họ chưa từng nói ra trước đó. Anh thừa nhận anh không giỏi thể hiện, anh sợ mình làm không tốt, sợ em sẽ thất vọng. Cô đáp lại, em không cần anh hoàn hảo, em chỉ cần anh ở đó. Một câu nói rất đơn giản, nhưng khiến anh im lặng. Khoảnh khắc họ nhìn nhau, không có ai xung quanh, không có máy quay, chỉ là hai người đang thật sự hiểu nhau. Anh nói điều mà trước đây anh không dám, anh không muốn em phải sợ một mình. Cô không né tránh nữa, vậy thì đừng để em phải một mình. Không phải lời tỏ tình, nhưng gần hơn bất kỳ lời tỏ tình nào, một bước tiến rất nhỏ, không chắc chắn. Cô không dừng lại, và khoảnh khắc đó trở nên rất thật. Câu hỏi trở thành bước ngoặt. Sau câu hỏi đó, họ thay đổi hoàn toàn, nhưng không còn trốn tránh, không còn giấu cảm xúc, không còn giận hờn. Khải và Đàm Tùng Vận người như trước, nhưng đã chọn